Một thông báo ngắn từ truyền thông quân sự Trung Quốc đã nhanh chóng khiến giới phân tích phải chú ý. Tiêm kích tàng hình J-20 chính thức được nâng cấp thành 2 phiên bản, J-20A 1 chỗ ngồi và J-20S 2 chỗ ngồi. Nếu J-20A đại diện cho hướng nâng cấp quen thuộc, tập trung vào động cơ mạnh hơn và hiệu suất bay cao hơn, thì J-20S lại hé lộ một tư duy không chiến rất khác. Việc bố trí 2 người trong buồng lái không phải để huấn luyện hay dự phòng, mà xuất phát từ thực tế chiến tranh trên không ngày nay đã vượt xa khả năng xử lý của một phi công đơn lẻ. Người phi công hiện đại không chỉ bay mà còn phải kiểm soát dữ liệu từ radar, cảm biến, liên kết mạng, tác chiến điện tử và thậm chí điều phối máy bay không người lái trong thời gian thực. Khi mọi quyết định đều phải đưa ra trong vài giây ngắn ngủi, việc chia tải công việc trở thành yếu tố sống còn. J-20S cho thấy Trung Quốc tin rằng con người vẫn giữ vai trò trung tâm trong một môi trường chiến tranh mạng ngày càng phức tạp. Nếu bạn muốn hiểu rõ vì sao lựa chọn này bị xem là vừa táo bạo vừa nguy hiểm và nó có thể thay đổi cục diện không chiến tương lai ra sao, hãy tiếp tục theo dõi video và đừng quên nhấn đăng ký kênh Hồ sơ Quân giới để không bỏ lỡ những phân tích chuyên sâu tiếp theo. Khi đặt J-20A vào bức tranh tổng thể của không chiến hiện đại, điều quan trọng không nằm ở việc nó mạnh hơn bao nhiêu trên giấy, mà là cách những nâng cấp kỹ thuật cụ thể làm thay đổi khả năng tác chiến trong môi trường đối đầu thực tế. J-20 ngay từ đầu đã được thiết kế như một tiêm kích tàng hình cỡ lớn, ưu tiên tầm hoạt động và khả năng mang tải bên trong, khác với triết lý tối ưu đa nhiệm hạng chung của nhiều đối thủ. Tuy nhiên, các lô đầu tiên từng bị đánh giá là chưa khai thác hết tiềm năng của khung thân vì hạn chế về động cơ và mức độ hoàn thiện hệ thống điện tử. J-20A xuất hiện như một bước tinh chỉnh sâu, nhằm biến thiết kế này thành một nền tảng thực sự chín về mặt kỹ thuật và sẵn sàng cho vận hành cường độ cao. Trọng tâm kỹ thuật lớn nhất của J-20A nằm ở động cơ. Việc chuyển sang động cơ nội địa thế hệ mới với lực đẩy ước tính xấp xỉ 180 kN mỗi chiếc không chỉ mang ý nghĩa độc lập công nghệ, mà trực tiếp tác động đến cách J-20A được sử dụng trên không. Với mức lực đẩy này, J-20A được kỳ vọng duy trì khả năng bay hành trình siêu âm ổn định mà không cần đốt sau, điều có ý nghĩa rất lớn trong tác chiến tàng hình. Khi không phải bật đốt sau, dấu hiệu hồng ngoại giảm xuống, thời gian trụ trên không tăng lên và bán kính tác chiến mở rộng đáng kể. Trong thực tế, điều này cho phép J-20A tiếp cận khu vực nhạy cảm nhanh hơn, ở độ cao và tốc độ thuận lợi, rồi duy trì vị trí mà không phải sớm rút lui vì tiêu hao nhiên liệu. Sự cải thiện về động cơ còn kéo theo lợi ích về năng lượng tổng thể của máy bay. Một tiêm kích tàng hình hiện đại không chỉ bay mà còn phải cung cấp điện cho radar mảng pha công suất lớn, hệ thống tác chiến điện tử, máy tính xử lý dữ liệu và liên kết mạng. Khi nguồn năng lượng dồi dào và ổn định hơn, các hệ thống này có thể hoạt động ở mức tối ưu lâu hơn, giảm nguy cơ quá tải hoặc phải giảm công suất trong những thời điểm căng thẳng. Trong so sánh ngầm với các đối thủ cùng phân khúc, đây là yếu tố thường bị bỏ qua nhưng lại quyết định khả năng duy trì ưu thế trong một cuộc đối đầu kéo dài, nơi không phải ai bắn trước cũng là người thắng. Những thay đổi hình học tinh tế trên J-20A cũng phản ánh sự điều chỉnh theo hướng kỹ thuật. Việc thân trước được tinh chỉnh, sống lưng thân trên dày hơn và buồng lái có xu hướng nhô cao hơn cho thấy không gian bên trong được tái bố trí. Điều này có thể nhằm tăng dung tích nhiên liệu trong thân, cải thiện làm mát cho thiết bị điện tử và tối ưu hóa đường đi của hệ thống dây dẫn. Trong tác chiến thực tế, mỗi km tầm bay bổ sung hay mỗi phút trụ lại trên không đều có giá trị chiến thuật, đặc biệt khi so sánh với các đối thủ phải dựa nhiều vào tiếp dầu trên không để duy trì hiện diện. Về cảm biến và xử lý dữ liệu, J-20A được định hình rõ ràng theo hướng tác chiến lấy thông tin làm trung tâm. Radar mảng pha chủ động thế hệ mới, kết hợp với các cảm biến thụ động và hệ thống hợp nhất dữ liệu, cho phép J-20A không chỉ phát hiện mục tiêu mà còn xây dựng bức tranh chiến trường tương đối đầy đủ. Trong một cuộc đối đầu hiện đại, khả năng nhìn thấy đối phương trước vài chục giây có thể tạo ra lợi thế quyết định. Khi đặt J-20A vào so sánh ngầm, điều đáng chú ý không phải là tầm radar tuyệt đối, mà là khả năng tích hợp thông tin từ nhiều nguồn và phân phối lại cho các nền tảng khác trong biên đội. Chính ở điểm này, J-20A bắt đầu thể hiện vai trò khác biệt. Thay vì được sử dụng như một tay săn đơn độc, J-20A phù hợp hơn với vai trò máy bay tuyến trước trong một hệ thống nhiều tầng. Nó có thể tận dụng khả năng tàng hình để tiến sâu, thu thập dữ liệu và truyền về cho các máy bay khác hoặc các hệ thống phòng không phía sau. Trong kịch bản này, J-20A không nhất thiết phải khai hỏa để tạo ra tác động, chỉ riêng việc cung cấp thông tin chính xác và kịp thời cũng đủ làm thay đổi cục diện. So với các đối thủ vốn được tối ưu cho không chiến trực diện hoặc đa nhiệm, đây là một cách tiếp cận thiên về kiểm soát không gian hơn là tìm kiếm đối đầu ngay lập tức. Một yếu tố quan trọng khác là số lượng và nhịp độ triển khai. Ước tính cho thấy số lượng J-20 đã vượt mốc vài trăm chiếc và tiếp tục tăng đều mỗi năm. Khi một nền tảng tàng hình đạt đến quy mô đó, các đối thủ buộc phải tính đến khả năng xuất hiện đồng thời của nhiều máy bay trong cùng khu vực. J-20A với vai trò ổn định và đáng tin cậy hơn so với các lô đầu, trở thành xương sống cho cách đánh dựa trên số lượng đủ lớn kết hợp với mạng lưới thông tin. Trong so sánh ngầm, đây là điểm khác biệt lớn so với những lực lượng sở hữu số lượng ít nhưng tinh hoa, bởi ưu thế số lượng khi kết hợp với tàng hình và dữ liệu có thể tạo ra áp lực liên tục. Tất nhiên, J-20A không phải là nền tảng hoàn hảo. Đặc tính tàng hình của nó được đánh giá là tối ưu nhất ở góc nhìn phía trước, trong khi các góc khác có thể kém hơn so với một số đối thủ được thiết kế cực đoan hơn cho tàng hình toàn diện. Điều này buộc J-20A phải được sử dụng theo cách có tính toán, tận dụng hướng tiếp cận và đội hình để giảm rủi ro bị phát hiện. Tuy nhiên, khi kết hợp với khả năng bay hành trình siêu âm và mạng cảm biến, hạn chế này có thể được giảm thiểu nếu học thuyết và huấn luyện theo kịp. Nhìn một cách tổng thể, J-20A không nhằm mục tiêu giành chiến thắng bằng một cú đấm kỹ thuật duy nhất. Giá trị của nó nằm ở việc biến một thiết kế nhiều tiềm năng thành một nền tảng đủ ổn định,
đủ mạnh và đủ linh hoạt để tham gia vào các kịch bản tác chiến phức tạp. Trong so sánh ngầm, J-20A không cần vượt trội tuyệt đối về mọi thông số, chỉ cần đạt mức đủ tốt trên nhiều mặt, đồng thời phát huy lợi thế về tầm hoạt động, số lượng và mạng lưới. Nó đã có thể tạo ra thách thức nghiêm trọng cho bất kỳ đối thủ nào phải đối mặt trong một cuộc đối đầu kéo dài và đa tầng. Nếu J-20A đại diện cho quá trình hoàn thiện nền tảng kỹ thuật của một tiêm kích tàng hình cỡ lớn, thì J-20S lại thể hiện rõ nhất sự thay đổi trong tư duy sử dụng sức mạnh không quân. Việc phát triển một tiêm kích tàng hình 2 chỗ ngồi trong bối cảnh hiện nay không phải là lựa chọn ngẫu nhiên, càng không phải giải pháp tình thế. Nó phản ánh cách Trung Quốc nhìn nhận môi trường chiến tranh trên không tương lai, phức tạp hơn, nhiều lớp hơn và vượt quá khả năng xử lý tối ưu của một con người đơn lẻ, dù được hỗ trợ bởi các hệ thống tự động tiên tiến đến đâu. Trong nhiều thập kỷ, xu hướng chung của tiêm kích hiện đại là giảm số lượng người trong buồng lái. Lý do rất rõ ràng, giảm trọng lượng, giảm độ phức tạp, giảm chi phí huấn luyện và tận dụng máy tính để xử lý dữ liệu. Tuy nhiên, thực tế vận hành của các tiêm kích thế hệ mới lại đặt ra một nghịch lý. Càng hiện đại, khối lượng thông tin mà phi công phải tiếp nhận càng lớn. Radar mảng pha chủ động liên tục quét không gian rộng, cảm biến hồng ngoại theo dõi mục tiêu thụ động. Hệ thống cảnh báo radar và tên lửa hoạt động song song, liên kết dữ liệu truyền thông tin từ máy bay cảnh báo sớm, vệ tinh và các nền tảng khác. Trong một kịch bản cường độ cao, phi công không chỉ bay và chiến đấu, mà còn phải liên tục đánh giá mức độ tin cậy của dữ liệu, chọn lọc thông tin quan trọng và ra quyết định trong vài giây. J-20S được thiết kế để giải quyết chính bài toán đó. Việc bố trí 2 người trong buồng lái cho phép tách biệt rõ ràng hai vai trò. Người ngồi phía trước tập trung vào điều khiển máy bay, quản lý năng lượng, duy trì tàng hình và xử lý các tình huống đe dọa trực tiếp. Người ngồi phía sau đảm nhiệm phần việc ngày càng nặng nề hơn trong chiến tranh hiện đại, quản lý bức tranh chiến trường, điều phối dữ liệu, giám sát tác chiến điện tử và phối hợp với các nền tảng khác. Sự phân chia này không nhằm làm thay công nghệ, mà để đảm bảo con người vẫn giữ quyền kiểm soát cuối cùng trong môi trường mà sai lầm nhỏ nhất có thể dẫn đến tổn thất lớn. Một điểm then chốt khiến J-20S trở nên đáng chú ý là vai trò tiềm năng của nó trong việc điều phối máy bay không người lái. Trong các học thuyết mới, tiêm kích có người lái không còn hoạt động đơn lẻ, mà dẫn dắt hoặc phối hợp với các nền tảng không người lái thực hiện trinh sát, gây nhiễu, nghi binh hoặc thậm chí tấn công. Việc kiểm soát một hoặc nhiều máy bay không người lái trong môi trường bị gây nhiễu mạnh đòi hỏi sự chú ý liên tục và khả năng ra quyết định linh hoạt. Với J-20S, người ngồi ghế sau có thể tập trung vào việc này, trong khi người điều khiển bay vẫn đảm bảo an toàn và hiệu suất của máy bay chính. Đây là điểm khác biệt quan trọng so với việc cố gắng dồn tất cả nhiệm vụ đó lên một phi công duy nhất. J-20S cũng mở ra khả năng đóng vai trò như một trung tâm chỉ huy trên không ở cấp chiến thuật. Trong những khu vực tác chiến rộng, nơi thông tin từ mặt đất hoặc vệ tinh có thể bị gián đoạn, một nền tảng trên không có khả năng tổng hợp và phân phối dữ liệu trở nên đặc biệt giá trị. Với khả năng tàng hình, J-20S có thể tiến gần khu vực nguy hiểm hơn so với các máy bay chỉ huy truyền thống, đồng thời duy trì liên kết với các tiêm kích khác trong biên đội. Người điều khiển hệ thống ở ghế sau có thể đánh giá tình hình, ưu tiên mục tiêu và điều chỉnh kế hoạch theo diễn biến thực tế, thay vì chỉ làm theo kịch bản định sẵn. So sánh ngầm với các đối thủ cùng phân khúc, lựa chọn 2 chỗ ngồi cho thấy một cách tiếp cận khác biệt. Trong khi nhiều lực lượng không quân đặt niềm tin lớn vào tự động hóa và trí tuệ nhân tạo để giảm tải con người, Trung Quốc dường như thận trọng hơn. Việc giữ thêm một con người trong vòng quyết định cho thấy họ coi yếu tố con người là lớp bảo hiểm quan trọng trong môi trường chiến tranh mạng phức tạp, nơi thuật toán có thể bị đánh lừa hoặc hệ thống tự động có thể phản ứng không như mong muốn. Cách tiếp cận này có thể làm tăng trọng lượng và độ phức tạp, nhưng đổi lại là khả năng thích ứng linh hoạt hơn trong những tình huống không lường trước. Từ góc nhìn kỹ thuật, việc bổ sung ghế thứ hai cũng kéo theo nhiều điều chỉnh về cấu trúc và hệ thống. Buồng lái dài hơn, bố trí thiết bị điện tử khác đi và yêu cầu làm mát cao hơn cho các máy tính xử lý dữ liệu. Điều này chỉ khả thi khi nền tảng động cơ và nguồn điện đủ mạnh, điều mà J-20A đã đặt nền móng. Chính vì vậy, J-20S không thể tách rời khỏi quá trình hoàn thiện kỹ thuật trước đó. Nó là bước tiếp theo, tận dụng dư địa về năng lượng, không gian và khả năng xử lý để phục vụ một khái niệm tác chiến mới. Tuy nhiên, J-20S cũng mang theo những thách thức không nhỏ. Việc huấn luyện một kíp bay 2 người cho tiêm kích tàng hình đòi hỏi thời gian, chi phí và học thuyết phù hợp. 2 người trong buồng lái phải phối hợp nhịp nhàng, tin tưởng lẫn nhau và hiểu rõ giới hạn của từng vai trò. Nếu phối hợp kém, lợi thế của ghế thứ hai có thể nhanh chóng biến thành gánh nặng. Ngoài ra, việc tăng trọng lượng và độ phức tạp cũng có thể ảnh hưởng đến một số thông số bay thuần túy, buộc J-20S phải được sử dụng trong những nhiệm vụ phù hợp, thay vì mọi kịch bản. Nhìn tổng thể, J-20S không phải là nỗ lực để tạo ra một tiêm kích mạnh hơn theo nghĩa truyền thống, mà là để mở rộng phạm vi nhiệm vụ mà J-20 có thể đảm nhận. Nó đại diện cho bước chuyển từ tiêm kích tàng hình đơn thuần sang nền tảng điều phối tác chiến trên không. Trong một môi trường mà chiến tranh ngày càng dựa vào thông tin, gây nhiễu và phối hợp đa nền tảng, ghế thứ hai không phải là bước lùi, mà là sự thừa nhận rằng con người vẫn đóng vai trò không thể thay thế trong việc kiểm soát sự phức tạp. Và chính ở điểm đó, J-20S trở thành mảnh ghép quan trọng, giúp J-20 vượt ra khỏi khuôn khổ của một chiếc máy bay để trở thành một phần trung tâm trong hệ thống chiến tranh hiện đại. Khi đặt J-20A và J-20S cạnh nhau trong một bức tranh hoàn chỉnh, điều quan trọng nhất không nằm ở việc từng phiên bản mạnh đến đâu, mà ở cách chúng bổ trợ lẫn nhau để tạo thành một hệ thống tác chiến thống nhất. J-20 sau nâng cấp không còn được hiểu đơn giản như một tiêm kích tàng hình dùng để giành ưu thế trên không bằng những pha đối đầu trực diện. Thay vào đó, nó được định hình như một công cụ kiểm soát không gian, hoạt động hiệu quả nhất khi gắn chặt với mạng lưới thông tin, các nền tảng hỗ trợ và học thuyết sử dụng phù hợp.
Chính sự thay đổi này khiến nhiều chuyên gia coi J-20 là thách thức mang tính hệ thống, chứ không phải là mối đe dọa đến từ một loại máy bay đơn lẻ. Về mặt sức mạnh thực tế, ưu thế lớn nhất của J-20 sau nâng cấp nằm ở sự kết hợp giữa tàng hình, tầm hoạt động và khả năng xử lý dữ liệu. J-20A cung cấp nền tảng ổn định để duy trì hiện diện lâu dài trong khu vực tác chiến, trong khi J-20S mở rộng vai trò sang điều phối và quản lý chiến trường. Khi hoạt động cùng nhau, một biên đội J-20 có thể phân vai rõ ràng, với các máy bay tuyến trước tập trung phát hiện mục tiêu và các máy bay khác đảm nhiệm nhiệm vụ chỉ huy, gây nhiễu hoặc phối hợp với nền tảng không người lái. Trong kịch bản này, sức mạnh không nằm ở từng chiếc J-20 mà ở khả năng duy trì dòng chảy thông tin liên tục và ra quyết định nhanh hơn đối phương. Số lượng cũng là yếu tố không thể bỏ qua. Khi một lực lượng sở hữu hàng trăm tiêm kích tàng hình cùng loại, khả năng tạo áp lực đồng thời trên nhiều hướng tăng lên đáng kể. Điều này buộc đối phương phải phân tán lực lượng, mở rộng mạng lưới cảnh giới và tăng cường trực chiến, từ đó làm căng thẳng hệ thống phòng thủ. J-20 với vai trò xương sống ngày càng rõ ràng, giúp Trung Quốc tạo ra một dạng sức ép liên tục, không cần phải dựa vào một cuộc đối đầu đơn lẻ mang tính quyết định. Trong chiến tranh hiện đại, việc buộc đối phương phải duy trì trạng thái cảnh giác cao trong thời gian dài đôi khi đã là một dạng thắng lợi chiến lược. Tuy nhiên, chính cách tiếp cận dựa trên mạng lưới này cũng mang theo những rủi ro đáng kể. J-20 phát huy hiệu quả cao nhất khi các liên kết dữ liệu hoạt động ổn định, khi vệ tinh, máy bay cảnh báo sớm và các nền tảng hỗ trợ khác duy trì được kết nối. Nếu những mắt xích này bị gây nhiễu, tấn công hoặc gián đoạn, hiệu quả tổng thể của hệ thống có thể suy giảm nhanh chóng. Trong trường hợp đó, J-20 sẽ phải dựa nhiều hơn vào cảm biến và khả năng tự thân, nơi mà nó có thể không còn giữ được ưu thế rõ rệt so với các đối thủ được thiết kế cho khâu chiến độc lập mạnh mẽ hơn. Một cảnh báo khác nằm ở độ phức tạp trong huấn luyện và vận hành. Việc khai thác hiệu quả J-20A đã đòi hỏi trình độ kỹ thuật và tổ chức cao. Với J-20S, thách thức này còn tăng lên. Huấn luyện kíp bay hai người cho tiêm kích tàng hình không chỉ là vấn đề kỹ năng cá nhân, mà là sự phối hợp ăn ý, hiểu rõ quy trình và phản ứng đồng bộ trong môi trường áp lực cao. Nếu con người không theo kịp tốc độ và độ phức tạp của hệ thống, lợi thế công nghệ có thể bị xói mòn. Đây là điểm mà mọi lực lượng không quân theo đuổi chiến tranh mạng đều phải đối mặt, và J-20 không phải ngoại lệ. Ngoài ra, những giới hạn về đặc tính tàng hình cũng cần được nhìn nhận thẳng thắn. J-20 được đánh giá là tối ưu nhất ở góc nhìn trực diện, trong khi ở các góc khác, dấu hiệu phản xạ có thể lớn hơn so với một số thiết kế tối ưu cực đoan cho tàng hình toàn diện. Điều này không làm mất đi giá trị của J-20, nhưng nhấn mạnh rằng nó cần được sử dụng trong đội hình và kịch bản phù hợp, tránh những tình huống buộc phải phơi bày bất lợi. Khi mạng lưới thông tin bị suy yếu, những hạn chế này có thể trở nên rõ ràng hơn. Một khía cạnh khác thường bị bỏ qua là yếu tố bảo đảm hậu cần và duy trì sẵn sàng chiến đấu. Số lượng lớn J-20 đồng nghĩa với áp lực lớn lên chuỗi bảo dưỡng, cung ứng linh kiện và đào tạo nhân lực kỹ thuật. Bản nâng cấp J-20A được cho là đã cải thiện độ tin cậy và khả năng vận hành, nhưng việc duy trì mức sẵn sàng cao trong thời gian dài vẫn là bài toán khó. Trong so sánh ngầm, đây là nơi mà kinh nghiệm vận hành lâu năm và hệ thống hậu cần trưởng thành có thể tạo ra khác biệt, ngay cả khi thông số kỹ thuật của máy bay không chênh lệch quá lớn. Từ góc nhìn chiến lược, J-20 sau nâng cấp đặt ra một bài toán mới cho đối phương. Đối phó với nó không chỉ là chuyện phát triển một tiêm kích tốt hơn, mà là xây dựng một hệ thống phòng thủ và tác chiến có khả năng phá vỡ mạng lưới, làm gián đoạn liên kết và buộc đối phương phải quay lại cách đánh phân tán. Điều này đòi hỏi đầu tư lớn vào gây nhiễu, phòng thủ mạng, tác chiến không gian và khả năng phối hợp đa binh chủng. Nói cách khác, J-20 buộc các đối thủ phải nghĩ ở cấp độ hệ thống, chứ không thể chỉ tập trung vào từng nền tảng riêng lẻ. Nhìn tổng thể, J-20 sau nâng cấp không phải là vũ khí bất khả chiến bại, nhưng nó là biểu tượng rõ ràng cho cách chiến tranh trên không đang thay đổi. J-20A mang lại nền tảng kỹ thuật ổn định và đủ mạnh, J-20S mở rộng vai trò sang điều phối và kiểm soát, còn sức mạnh thật sự chỉ xuất hiện khi chúng hoạt động trong một mạng lưới hoàn chỉnh. Những cảnh báo về độ phức tạp, sự phụ thuộc vào liên kết và yếu tố con người cho thấy đây là con dao hai lưỡi. Nhưng chính vì vậy, J-20 trở thành một thách thức nghiêm túc, không phải vì nó hoàn hảo, mà vì nó đại diện cho một cách đánh mới, nơi ưu thế không nằm ở cú đòn quyết định, mà ở khả năng duy trì áp lực và kiểm soát không gian trong suốt cuộc xung đột. Khi nhìn lại toàn bộ quá trình nâng cấp J-20 với hai biến thể J-20A và J-20S, điều quan trọng nhất không nằm ở việc Trung Quốc đã tạo ra một chiếc tiêm kích mạnh hơn bao nhiêu, mà ở cách họ đang tái định nghĩa vai trò của tiêm kích tàng hình trong chiến tranh hiện đại. J-20A cho thấy nỗ lực hoàn thiện nền tảng kỹ thuật một cách thực dụng, động cơ mạnh hơn, hiệu suất ổn định hơn, khả năng cung cấp năng lượng và xử lý dữ liệu tốt hơn, đủ để biến J-20 từ một biểu tượng công nghệ thành một công cụ có thể vận hành với quy mô lớn và cường độ cao. Đây là bước đi bắt buộc nếu muốn xây dựng sức mạnh không quân bền vững, thay vì chỉ dựa vào vài đơn vị tinh hoa. Trong khi đó, J-20S lại phản ánh tham vọng xa hơn. Việc đưa ghế thứ hai vào buồng lái không phải là bước lùi về mặt công nghệ, mà là sự thừa nhận rằng chiến tranh trên không đã vượt xa mô hình phi công và máy bay. Khi dữ liệu, gây nhiễu, máy bay không người lái và liên kết mạng trở thành yếu tố quyết định, con người không thể bị loại bỏ hoàn toàn khỏi vòng ra quyết định. J-20S cho thấy Trung Quốc đang ưu tiên khả năng kiểm soát, phân tích và điều phối trong môi trường hỗn loạn, thay vì đặt cược tuyệt đối vào tự động hóa. Đây là một lựa chọn mang tính chiến lược, chấp nhận tăng độ phức tạp để đổi lấy sự linh hoạt và khả năng thích ứng. Tuy nhiên, sức mạnh của J-20 sau nâng cấp không phải là điều tuyệt đối. Nó phụ thuộc rất lớn vào mạng lưới hỗ trợ, vào khả năng duy trì liên kết thông tin và vào trình độ con người vận hành hệ thống. Khi những mắt xích đó bị gián đoạn,
các hạn chế về tàng hình theo góc nhìn, độ phức tạp trong phối hợp và gánh nặng huấn luyện có thể nhanh chóng bộc lộ. J-20 vì thế không phải là vũ khí định đoạt chiến tranh trong một đòn duy nhất, mà là công cụ gây áp lực lâu dài, buộc đối phương phải tiêu tốn nguồn lực, điều chỉnh học thuyết và đối mặt với một môi trường tác chiến ngày càng khó lường. Nhìn một cách tỉnh táo, J-20 sau nâng cấp là biểu tượng cho xu hướng lớn hơn của chiến tranh hiện đại. Chiến thắng không còn đến từ một chiếc máy bay, một phi công hay một khoảnh khắc xuất thần, mà đến từ khả năng tổ chức, kết nối và duy trì hệ thống trong suốt cuộc xung đột. Hiểu đúng J-20 cũng chính là hiểu đúng hướng đi của khâu chiến trong tương lai. Nếu bạn muốn tiếp tục theo dõi những phân tích sâu, không tô hồng và không giật gân về các hồ sơ quân sự đang định hình thế giới, hãy nhấn đăng ký kênh Hồ sơ Quân giới để đồng hành cùng chúng tôi trong những tập tiếp theo.